Mua VGA đi, 4070 Hoàng Long đang sale chỉ hơn 16 triệu thôi. Mua CPU đi, 13.600k là best phân khúc đấy, giá build máy chỉ hơn 5 triệu thôi. Mua màn hình đi, màn VSP V2407S đấy, thiết kế gaming tràn viền, giá chỉ 1xx triệu thôi đấy. Đến Hoàng Long BBC đi, giá rẻ lắm, đang được tặng quà với voucher đấy, còn được giao hàng tận nơi nữa. Nhanh nhanh lên, số lượng có hạn thôi đấy.